Xin chào các bạn nha. Hôm nay thì mình dẫn các bạn đi vào cái chỗ mà mình hay đi mua đồ câu cá đó. Nó tên là Bass Pro Shop ha. Hôm nay các bạn sẽ tham quan với Đạt. Thì bên phải này đó là nó bán mấy cái dirt bike với lại mấy cái tàu cho câu cá với lại cho vacation rồi đó. Thì mình có thể mua mấy cái tàu ở đây ha các bạn. Đó, bên đây là một cái chiếc tàu rất là đẹp nè, cái hiệu Tracker. Cái giá của chiếc này nó là 22.445 đồng. Nếu mình trả góp thì 232 đồng một tháng các bạn. Quá đẹp ha. Còn bên đây cũng còn một số tàu khác nữa nè. Thì cái giá nó sẽ dao động từ mười mấy ngàn cho tới 40 mấy 50 ngàn cũng có đó các bạn. Tùy theo cái độ lớn của cái máy tàu á. Còn ở bên đây là cái chiếc Fortune. Cái chiếc này nó chạy chậm hơn chiếc tàu thường. Thì ở trên đây thường mua chiếc này để gia đình đi vacation ở trên sông nước đâu đó, rất là thoải mái ha các bạn. Đó, cũng như coi cái máy tàu Mercury này là 4 stroke ha, tàu 4 máy. Và cái này hình như là 75 horsepower. Thì cái chiếc này nó bán 22.715 đô nè các bạn. Trả góp thì 235 đồng một tháng. Đó, chiếc Fortune này nè. Cả nhà ngồi lên đó mà lên trên sông nước mà ăn nhậu cũng quá vui ha. Đó, còn cái chiếc này là 41.045 đô. Trả góp thì 312 đồng một tháng. Đó, cái chiếc này cũng quá mạnh nè, 40 mấy ngàn là cái máy nó chắc cũng lớn lắm à. Cái model nó là Nitro Z19 nè. Ồ, cái máy tàu này tới 200 horsepower là cái chiếc này nó chạy kinh khủng lắm nha các bạn. Chiếc này chạy rất là nhanh. Quá đẹp ha. Ở đằng xa kia cũng là mấy chiếc tàu. Cái dạng tàu này thì thiên về kiểu như là tụ họp mà kiểu như party đồ này nọ trên sông nước thôi, chứ câu cá thì nó hơi bất tiện ha các bạn. Đó, còn đây là mấy dạng tàu để câu cá nè. Mình cũng mê mấy chiếc này lắm, nhưng mà có tàu thì mình phải maintenance nó rất là mệt đó các bạn. Còn phía trên cao đó là mấy cái máy tàu nó bán riêng đó. Thì nó từ 90 horsepower cho tới 300 horsepower. Thì tùy theo cái độ tàu lớn nhỏ mà mình mua cái máy cũng lớn nhỏ theo ha. Đó, cái chiếc Tahoe này nhỏ nhỏ cũng quá đẹp ha bạn. Chiếc này là hai vợ chồng, hai đứa con ngồi. Nghĩ hai vợ chồng ngồi thì rất là dễ thương. Đó, còn từ cửa chính đi sâu vào là tiệm là nơi bán quần áo về câu cá hay là săn bắn đồ đó các bạn. Đó, cái tiệm này rất là lớn. Bên trái thì đồ nó thiên về để đi săn nhiều hơn ha các bạn. Rồi bây giờ mình tiến sâu vào bên trong tiệm ha. Rất là nhiều quần áo ha. Phía bên trên thì trang trí giống như là cảnh trong rừng vậy ha các bạn, rất là đẹp. Cái tiệm này nó rất là lớn cho nên là Đạt rất là thích vào đây mua đồ. Nó rộng rãi thoải mái đó. Ở bên trên thì nó trưng những con thú thiệt mà họ săn bắt rồi xong rồi họ làm lại giả, họ để trên đó rất là đẹp. Phía bên phải đây là cái khu câu cá này các bạn. Ở tên nó là Bass Pro Shop đó. Còn cái phía góc bên trái đây thì nó bán mấy cái lều mà để đi ngủ qua đêm rồi các bạn. Phía sau trong kia là mấy cái tàu kayak để có thể dùng cho chơi hay là câu cá gì cũng được. Nó cảnh chỗ cái nó trưng bày cái hồ cá. Cái hồ cá này đặc biệt là đây không phải là cá kiển mà là những cái loại cá mà nó có ở những cái hồ
của Austin, cái thành phố Đạt ở, để mà người ta có thể đi câu được đem về ăn ha các bạn. Đó thì nó nuôi ở đây, rồi sau tới giờ á, là nó lấy những cái mồi giả ra đó, nó câu thử cho mình thấy là cái con cá nó thích ăn cái mồi nào. Nếu mình thấy cá tự nhiên nó bu vô nó ăn cái mồi nào thì người ta sẽ mua cái mồi giả đó. Nhưng mà Đạt thì Đạt không có câu mồi giả rành. Đạt thích bắt mồi thật ở cái hồ đó rồi câu cá nó dễ hơn. Chứ mồi giả nói vậy chứ ra ngoài hồ khó câu lắm. Đó, con cá này là con hybrid hay là con striper. Thì cái loại cá này thịt rất là nhiều mà nhân tạo. Đạt có một cái video Đạt nói về nó đó, thì các bạn nhớ xem để hiểu về nó hơn. Thịt nó rất là nhiều, ăn ngon lắm. Còn cái con dài dài này là nó gọi là alligator gar. Cái con này giống như cá sấu nhưng mà không phải. Cái thịt nó cũng dai, ăn rất là ngon ha. Tụi Mỹ nó khoái bắt con này lắm. Một ngày mình chỉ được bắt một con này thôi. Cái con này là nhỏ đó, cái con lớn nó sẽ bự gấp mấy lần cái con này lận. Đó, đây là tất cả những cái loại cá, cái giống nó đa số là giống, nó gọi là cá bass. Nó nhiều loại lắm. Nhìn cái hồ cá cũng mê luôn. Đó, đây là toàn cảnh hồ cá nha các bạn. Đó, phía bên trái này là đa số đồ về để bán về cho đi săn ha. Tất cả những cái dụng cụ gì, dù nhỏ dù lớn gì nó cũng nằm phía bên này hết. Đó, để chữ hunting là cái khu bán đồ đi săn. Đây là những cái khẩu súng săn đây. Còn bên đây là những cái quầy bán súng lục, súng thiệt đồ này nọ đó. Phía trên là súng dài. Ở Texas này là được nếu mình học mình lấy bằng mình có thể mang súng bên người luôn nha các bạn. Cho nên là tụi Mỹ bên đây nó khoái súng lắm. Đó, toàn cảnh cái khu súng là rất là lớn ha. Một góc bên đây cũng đồ về đi săn nè. Phía dưới đây là những cái ống nhòm. Còn khu này là quần áo để đi săn. Nó bán rất là đầy đủ. Đó, tiến qua khu bên phải, tính từ cửa đi vô thì là khu câu cá. Bây giờ các bạn theo Đạt đi qua bên đó để mua đồ câu cá nha. Đạt định mua một cái cần câu để đi câu biển. Ở đây là tất cả những cái ổ câu nó để sẵn cho mình coi và mình thử. Vô đây giống như là mình lạc vô mê hồn trận ha. Nhiều lắm các bạn ơi. Đó, còn phía bên trên là họ dựng những cái cần câu đó. Dài ngắn thì đủ cỡ hết, nặng nhẹ đều đủ cỡ hết. Thì cái giá tiền nó cũng khác biệt. Phía bên đây là những cái khu mồi giả nè. Cũng như Đạt nói thì mồi giả thì đa số tụi Mỹ nó câu các bạn ơi. Còn mình câu dở lắm. Tại mồi giả là mình phải nghiên cứu theo từng mùa, từng giờ sau đó thì con cá nó ăn cái mồi nào. Chứ còn mà tay ngang đi vô cầm mồi giả câu thì khó dính cá lắm. Người Mỹ người ta coi cái câu cá giống như bộ môn và thể thao vậy đó, cho nên họ nghiên cứu dữ lắm. Còn cái khu chỗ này là bán về lưỡi câu nè các bạn, đầy đủ luôn. Đạt thì Đạt mê cái hiệu này đó. Cái hiệu này là Gamakatsu nè. Cái hiệu này như của Nhật á, thì nó rất là tốt, thì Đạt cũng thích. Đó, còn tất cả những cái hiệu khác, cái hiệu Eagle Claw đó, cái giá nó cũng rẻ lắm, mà câu cá hồ thì tốt, chứ ra cá biển đó, cái lưỡi đó không có tốt lắm. Đó, các bạn thấy mấy cái vàng mà cần câu nhiều không? Đủ cỡ hết trơn. Nhưng mà Đạt hôm nay thì Đạt không có mua riêng. Tại mua riêng như vậy thì cái giá nó mắc lắm các bạn.
Thường thường một cái cây như vậy là cũng 60 mấy tới 100 mấy hay là mấy trăm cũng có nữa. Đó, còn cái khu này là cái khu nó bán combo nè, là vừa cái ổ mà vừa cái cần câu luôn, cho nên Đạt sẽ chọn một cái cây trong đây. Tại hôm nay là nó có một cái chương trình là giảm giá cho cái bộ combo này là Đạt thích. Tại cái ổ hiệu Pen này nè, nó rất là tốt. Và nó đi với cái cây này cũng không kiểu như là không có quá tốt về cái cây, nhưng mà nó cũng nói chung là cũng rất là tốt cho cái bộ combo này. Thì Đạt sẽ tìm một cái cây Đạt mua hôm nay nha các bạn. Đó, toàn cảnh mấy cái khu mà nó bán combo. Còn phía bên đây là dây nè các bạn, dây ni lông hay là dây loại vải hay là dây, nói chung là đủ loại dây câu cá ở đây hết. Thì mình thích cái loại nào mình sẽ mua. Đó, và đây là cái cần câu là mình đã chọn đó, mình ra mình trả tiền nè, người ta đã quấn dây cho mình luôn rồi. Một tí về tới nhà thì Đạt sẽ nói rõ hơn về cái cần câu mà Đạt mua nha. Cái bộ này nó gọi là Pen, và cái cần của nó cũng là hiệu Pen luôn. Đó, đây là toàn cảnh cái khu mà Đạt mua đồ câu cá. Nó tên là Outdoor World Pro Bass ha, Bass Pro Shop. Thì ai mà có nhu cầu mua và đều săn bắt hay là câu cá là tới đây là cái gì cũng có các bạn. Còn cái gì mình tìm không ra nữa thì họ có thể order trên internet cho mình. Xin chào các bạn nha. Thì hôm nay là mình đi vô tiệm Bass Pro, mình mua cần câu để đi câu biển. Đó, đây là cái cần câu của mình, nó có hai pieces ha, là gắn vô thành một cái cần câu, nó dài là 10 feet. Đó các bạn. Đó, đây là cái cần câu 10 feet, nó dài lắm, đụng trần luôn rồi. Đó, còn cái ổ này là cái ổ 8.000, là cái ổ lớn nhất để đi câu biển ha các bạn. Đây là cái cần câu biển là lý tưởng luôn rồi đó. Đó là rút ra nó dài quá. Đó, rút ra thì mỗi bên còn 5 feet thôi. Thì cái lý do mình mua cái cần câu biển đó làm gì các bạn? Là câu trong hồ á, mình câu cần câu nhỏ đó thì bắt con cá mà lớn nhất trong hồ nó cũng cỡ là 30 mấy thao là dữ lắm rồi. Cho nên là cái cây cần câu mà nhỏ vừa á, thì nó có thể kéo con cá nó vô được. Nhưng nếu mình đi ra biển mình câu các bạn, mình muốn có cá lớn á, thì bắt buộc mình phải mua cái cần câu cho nó đúng. Không thôi á, thứ nhất á, là cái cần câu mà nhỏ quá thì nó chịu cái cục chì nó không có nặng đủ. Thì thường nếu cần câu nhỏ mình sẽ dùng tới khoảng 2 ounce là hết rồi. Thì mình quăng không có ra xa được. Mà quăng không ra xa được á thì cá lớn nó không có nó vô trong bờ sát đâu. Và thứ hai nữa là khi mình kéo vô á, thì nó dễ dướng đá lắm, thì nó dễ đứt lưỡi câu và mất chì lắm. Cho nên còn cái cần câu mà đúng cần câu của biển này nè, thì mình sẽ gắn vô cái cục chì á, khoảng 4 ounce đến 6 ounce là mình quăng ra nó sẽ rất là xa. Thì con cá sẽ tới được ngay cái chỗ của những con cá nó lớn này đâu. Và khi mình kéo vô cũng vậy, thì cái ổ lớn này nó chịu được cái cọng dây này á, mình mua cọng dây này có loại dây nó gọi là dây break, nó chịu đựng được tới 80 pound lận. Còn cái cần câu mà trong hồ á, thường đặt câu khoảng 20 pound, cho nên ra ngoài biển mà đụng mấy con cá mà chở chừng 30 mấy 40 mấy pound trở lên là nó đứt dây liền. Còn cái dây này 80 pound là mình kéo được con cá, mà có con cá mập ở này kéo cũng vô nữa. Thì đó là lý do tại sao mà Đạt phải mua một cái cần câu biển để đi câu với bạn khi mà đi xuống Houston á. Chứ ở chỗ mình thì cách biển 4 tiếng mấy lần. Còn đi xuống Houston thì mỗi lần xuống đó chơi với bạn bè thì chạy ra biển khoảng 40 phút thôi. Thì ra đó câu sẽ dính được cá, nhiều con cá rất là lớn. Thì hôm nay mình cũng mua một số lưỡi câu mới với chì cho câu biển. Còn mấy cái này là cái đồ khi mình câu ở trong cái bãi biển mà cát nhiều á, mình cắm nó xuống, bỏ con câu ra. Thì khi mà dính cá thì không có bị mất cần câu. Tại vì ở ngoài biển thì mấy con cá nó mạnh lắm, nếu mình không có đúng cần á
Thứ nhất cái cần mà nhỏ nhỏ là nó kéo là gãy cần liền. Thứ hai nữa là mình không có đúng đồ nghề thì con cá nó lôi mất cần đi chơi. Cho nên hôm nay thì cái chỗ đó nó giảm giá cho cái cây cần câu này. Thì thường nếu mình mua cái ổ này không á, cái ổ này nó hiệu là Penn, nó rất là tốt, nó rất là nổi tiếng ha, mà giá nó cũng phải chăng nữa. Thì với cái ổ này không á, mình mua không nó cũng cả 100 đồng rồi, 100 đô la đó. Thì nó rất là nhẹ các bạn đó. Còn hôm nay nó sale á, nó bán nguyên cái ổ này và cái cây này thì nó có 109 đô thôi. Thì mình mua giống như là mình mua được free cái cây này. Thứ bảy này mình đi xuống Hiếu Sinh chơi với bạn, sẵn mình đi câu ngoài biển luôn. Hy vọng bắt được cá ngoài biển lớn thì sẽ cho quay cho các bạn coi ha. Thì đây là hôm nay là mình sẵn đi mua, mình cũng quay cho các bạn biết thôi cái chỗ mua đồ câu cá bên Mỹ như thế nào. Thì hy vọng các bạn cũng thích ha. Thì hẹn gặp lại các bạn ở những cái video sau ha. Chúc các bạn một ngày mới thật vui vẻ nha.